Konza, những cánh đồng vàng dưới bầu trời xuân và hành trình của một giọt dầu. Vào mỗi độ xuân về, miền quê nước Pháp lại rực lên màu vàng óng ánh. Đó là mùa hoa cải Konza nở. Những bông hoa nhỏ li ti, mỏng manh nhưng chan chứa ánh nắng. Hoa cải Konza, hay còn được gọi là hoa cải dầu, tiếng Pháp là Fleur de Konza, tên khoa học là Brassica napus, là loại hoa nở vàng rực vào mùa xuân, đặc biệt phổ biến ở các cánh đồng vàng óng tại Trung Quốc, Nhật Bản và châu Âu. Dưới bầu trời xanh nhạt, những cánh đồng trải dài đến tận chân trời, như một tấm thảm vàng rực rỡ. Gió nhẹ thổi qua, mang theo mùi cỏ mới, chút hương phấn hoa và cả nỗi yên bình mà thành phố không có. Có người dừng chân, có người ngồi lặng, hít một hơi thật sâu, như thể có thể giữ lại chút nắng tháng tư trong lòng. Có người chỉ lướt qua. Những ai đã từng một lần đứng giữa mùa Konza nở rộ sẽ chẳng thể quên được cảm giác ấy. Thời gian dường như trôi chậm lại và trái tim bỗng dịu dàng hơn. Hoa cải Konza có ăn được không? Người ta không ăn hoa mà ăn phần chồi non và lá non của cây Konza khi còn xanh, tương tự như cải thìa hay cải bẹ. Ở Nhật Bản, phần đó gọi là nanohana, được dùng làm món luộc, xào tỏi hoặc trộn với nước tương, rất thanh và hơi đắng nhẹ. Vị thế nào? Có ngon không? Khi chế biến đúng cách, vị khá ngon, hơi đắng nhẹ, hậu ngọt, thơm mùi cỏ xuân. Người Nhật hay trùng sơ, rồi chấm miso hoặc trộn wasabi, tạo nên hương vị rất thanh tao. Tuy nhiên, nếu giạt quá hoặc nở hoa rồi, thì phần thân sẽ xơ, đắng, khó ăn. Nếu bạn muốn thử, hãy chọn chồi non trước khi ra hoa, luộc nhẹ, trộn dầu mè hoặc xào tỏi đều rất thú vị. Nhưng đừng hái hoa đang nở rộ ngoài đồng mà ăn. Tiếc cái đẹp và có thể không hợp vị lắm. Từ cánh đồng đến giọt dầu, hành trình của hạt Konza. Hoa cải Konza có một vòng đời rất đẹp, từ lúc còn non xanh đến khi bùng nổ rực rỡ, rồi tàn lụi để kết hạt lấy dầu. Có ai từng ngắm cánh đồng hoa Konza giữa tháng tư sẽ không quên được sắc vàng rực rỡ như mật đổ tràn chân trời. Nhưng ít ai biết, sau mùa hoa là một hành trình âm thầm của những hạt nhỏ bé để rồi thành một giọt dầu tinh khiết trên bàn ăn mỗi ngày. Thời gian nở hoa là khoảng từ tháng 3 đến tháng 5, tùy vùng khí hậu. Tháng 3 đến đầu tháng 4, cây còn xanh, bắt đầu nhú nở. Tháng 4 đến đầu tháng 5, bung nở rực rỡ, vàng óng cả cánh đồng. Từ giữa tháng 5 đến cuối tháng 5, hoa tàn, chuyển sang kết quả. Quả dài nhỏ, dẹt. Từ tháng 6 đến tháng 7, cây khô héo, ngã màu nâu. Lúc này thu hoạch để ép dầu. Khi tháng 5 lặng lẽ trôi qua, những bông hoa Konza tàn dần. Cánh đồng cải Konza đã chuyển sang màu nâu nhạt. Những quả nhỏ khô lại, cất giữ bên trong hàng ngàn hạt đen óng, như giọt mưa đêm còn sót lại trong lòng đất, treo lủng lẳng như những chiếc chuông nhỏ. Người nông dân ra đồng, dùng máy gặt để thu hoạch toàn bộ thân và hạt. Trong từng quả nhỏ là những hạt Konza tròn như hạt tiêu, màu đen hoặc nâu sẫm. Chính là phần sẽ được ép để lấy dầu. Từng xe hạt Konza được trở về qua máy sàng để loại bỏ bụi, cỏ và các tạp chất. Sau đó, chúng được sấy nhẹ để giữ lại độ ẩm lý tưởng, không quá khô để khỏi vỡ vụn, cũng không quá ẩm để tránh lên men. Rồi đến công đoạn ép, dùng lực cơ học để ép trực tiếp, không gia nhiệt, giữ lại mùi vị tự nhiên và chất dinh dưỡng. Nhẹ thôi, đủ để những giọt dầu vàng sánh lại, chảy ra
thơm dịu như nắng sớm. Sau khi ép, dầu vẫn còn cặn nên được lọc bằng vải lọc hoặc máy ly tâm. Thành phẩm là dầu colza nguyên chất, màu vàng óng, vị dịu, rất được ưa chuộng ở châu Âu. Dầu colza không thơm nồng như dầu mè, không đậm như dầu đậu phộng, mà nhẹ tên, trong trẻo, như chính những cánh hoa đã từng lay động trong gió xuân. Người Âu dùng nó cho món salad, món áp chảo, thậm chí để chăm sóc da, bởi nó tinh khiết và lành như một loại dầu thảo mộc. Và rồi, phần còn lại, bã hạt ép còn giàu chất đạm, được dùng làm thức ăn chăn nuôi hoặc lại trở về lại với đất, với ruộng, làm phân bón hữu cơ nuôi cây mùa sau. Như một vòng đời không hề lãng phí. Một giọt dầu tưởng chừng nhỏ bé, nhưng là kết tinh của nắng gió, của đất đai, của bàn tay người làm nông và cả một mùa hoa đã đi qua. Cuối cùng, sau tất cả, giọt dầu colza ấy cũng về lại nơi nó thuộc về. Một bữa cơm ấm áp, một chiếc bàn gỗ nhỏ và những điều giản dị không cần phải gọi tên. Trên đĩa rau xanh, giọt dầu lấp lánh như giọt nắng, mùi thơm nhẹ dịu, không phô trương, không nổi bật, nhưng khiến món ăn bỗng có hồn. Người ta vẫn thường tìm kiếm những điều lớn lao, nhưng đôi khi điều nuôi dưỡng ta lại chính là những thứ rất nhỏ. Một giọt dầu, một mùa hoa đã nở và một đời sống chậm rãi đủ đầy.